Thằng này làm gì trên đây đấy? Anh có nhu cầu mua nhà đúng không anh? Không, có mua nhà gì đâu. Em thấy vừa lấy anh nhìn em mà. Anh chắc chắn anh có nhu cầu mua nhà. Không mua nhà, đi xuống xe đi. Ôi, ông này vừa anh nhìn mình chắc chắn có nhu cầu. Lát quay lại. Mua nhà đi anh ơi, mua nhà đi anh ơi. Mua nhà đi. Đâu này mày, cọc. Đây anh hộ em này. Đây anh ký cho em cái. Rồi, em cảm ơn anh nhé. Em về nhé. Em về đây anh ạ. Em về nhá.